Xin chào các bạn yêu cá bảy màu và cá cảnh. Chào mừng các bạn đến với kênh Lãng Tử 02 của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một câu chuyện về một cái anh chàng này, ảnh mở một cái trại làm trùng chỉ. Mà đặc biệt mình hơi ngạc nhiên một cái là anh chàng này là không có chơi cá cảnh, chỉ nuôi có vài chậu bảy màu thôi. Và anh làm trùng chỉ không phải mục đích bán cho những người nuôi cá cảnh. Và cái mô hình của ảnh có khoảng cỡ 600 khay, và mỗi một ngày làm ra trung bình từ 10 đến 15 kg trùng. Và quy mô một tháng của nó hiện tại giờ chỉ có hoạt động khoảng cỡ hơn 400 khay thôi. Và một tháng của nó bây giờ làm ra khoảng cỡ từ 400 đến 500 kg trùng. Rồi bây giờ mời anh em xem clip để xem bạn ấy nuôi trùng như thế nào. Vì mình thấy mô hình này rất là đơn giản, nếu mà khi mà xem qua các bạn có thể là nuôi trùng ở nhà được. Mô hình này con trùng nó ăn thức ăn cũng rất là sạch, và khi mình thu hoạch nó cũng là rất là sạch để mà mình cho cá ăn, nó cũng sạch, ít mầm bệnh. Anh em thấy hay hãy bấm like, bấm đăng ký, ủng hộ kênh Lãng Tử 02 của mình nha, nhớ bấm sub nha. Bây giờ mời anh em xem clip. Quen cái bạn này do bạn này có làm một trại chó chuyên về chó Phú Quốc, nên mình quen bạn này khoảng 5-6 năm trước rồi. Thì ở đây nó cũng nằm trong trại chó, và mình tới một nhằm cái lúc là bạn này đang gắn lại cái dàn này thực chất đang hoạt động có 400 khay à. Tại vì đợt rồi con có thử nuôi á, mà nó chưa có dàn lọc, đó là mình cứ hút nước trực tiếp lên. Cho tràn hả? Thay vì ví dụ nó cứ hút lên vài nước chứ nó không có đi cái dàn này. Cho nên cái khay dàn này đầu là nó không có được hiệu quả. Đây bây giờ mình đang làm lại cái dàn lọc. Giống như cái dàn này lúc đầu là không hiệu quả nên mình coi như mình vừa làm vừa học đúng không? Đúng rồi, cái môn này đâu có ai vậy đâu. Mình chung là về lý thuyết thì cách nuôi trồng có về lý thuyết hết đó, nhưng mà mình phải theo cái địa hình của mình. Rồi mình làm rồi mình nghĩ ra cách này luôn. Con trùng thì nó dơ chứ nó sống rất là sạch. Đúng rồi, nó sống rất là sạch. Còn nước mà bị chặt là thua. Là nước mình lên có cân chỉnh pH không? Giờ lúc nào cũng phải test, ngày nào cũng phải Test pH lên nó 7 chấm. Chứ nó lệch pH con trùng nó cũng bị nó bị sốc. Rồi đây nè các bạn, đây là mình xin giới thiệu của chủ trại trùng chỉ. Xin chào, đây là bạn Thắng. Bạn thành viên gì? Thành viên ở bên chó cảnh là tên là gì con? Cái gì VK? VK hả? Là hội chó kiểng, hiệp hội chó giống thuần chủng Việt Nam. Thì bạn Thắng mà lý do gì lại con lại thích làm cái trùng chỉ này? Sở thích là đi câu cá. Sở thích đi câu cá chép rồi nên làm trùng chỉ. Mà hiện tại đây mình có khoảng bao nhiêu khay? Quy mô là 600 khay. Thì nếu mà cái này mình thu hoạch như thế nào? Bao lâu thì mình thu hoạch lần? Hay mỗi ngày bao lâu? Khoảng 10 đến 15 kg. Nếu mà 10-15 kg cũng hơi ít thôi. Quy mô nhỏ mà lại thích để mà cung cấp trùng chỉ này cho anh em câu cá chép hả? Bữa nào đi câu, bữa nào câu cá chép đâu rủ với Quân đi với. Đi câu. Dạ ở đâu? Ở bên Nhị Bình. An Hảo Nhị Bình. Rồi cho chú hỏi một cái nữa đó, thì cái nước này, cái hệ thống nước xử lý này mình như thế nào ta? Tôi thấy đây là ở dưới này là ở dưới đây là mấy cái hồ đúng không? Dạ. Nhưng mà cái này thì con xử lý như thế nào? Thì đầu tiên cái nguồn nước mình nuôi là dùng nước giếng. Nước giếng rồi nước chảy từ các khay trùng xuống bài và bể chứa. Từ bể chứa đó mình đây là bể chứa.
Nó dùng cái nước từ bể chứa này qua một cái dàn lọc tràn. Ở đây qua lọc tràn Thì cái nguồn nước nó sẽ qua chổi lọc nè. Qua chổi lọc là gì nữa? Đá nhâm thạch nè. Rồi than hoạt tính. Rồi lọc qua thêm một lần nữa đúng không? Thêm một lần nữa để mà cái như toàn bộ xử lý lại nước đó. Rồi qua đây là nước sạch. Nước sạch xong rồi lại dùng máy bơm. Múc bơm rồi cái máy bơm này nó hút lên, nó bơm vô, nó cấp cho mấy cái khay này đây, đúng không? Có nghĩa là cái khay này mình khoan lỗ tràn. Khoan lỗ tràn ở chỗ này nó khoảng cỡ chừng 3 cm hả? một lỗ này là dùng lỗ 8 ly. Lỗ 8 ly mà nó cao chừng 3 cm hả? 3-4 cm, xong bắt đầu nó tràn nó xuống dàn khay dưới. Nó cứ tràn lại xuống tầng dưới. Còn ở trong kia nó có cái ống trắng là gì? Lúc mình cho thức ăn rau củ quả thì nó sẽ chặt không cho rau củ quả thì trôi xuống đó để tắt cái ống nước. Hai bên đều có hả? Đều có mắt, nó sẽ từng khay nó thoát từ lỗ đó, từ bên này dưới này mình đang tại dòng chảy chắc. Coi như chảy qua chảy lại đúng không? Chảy dít dắt. Là của mình hiện tại là 500 khay hả? Hiện tại đang là 600 khay. Nhưng mà một khay vậy nó cái lượng trùng nó khoảng bao nhiêu vậy Thắng? Một khay thì ban đầu mình sẽ bỏ vào khoảng nửa ký trùng giống. Nửa ký trùng giống là cái con trùng mà mình đã lọc sạch rồi, bắt đầu là mình cho vào cái nền bã độc và mình phụ qua vi sinh. Rồi thời gian đầu thì khoảng tầm 45 ngày nó sẽ thích nghi, rồi sau đó nó sẽ sinh ra những cái sinh khối trùng. Đây là những cái sinh khối trùng. Nó sinh ra những cái trùng non đó, sinh khối trùng rồi nó phát triển lên. Có nghĩa là mình cho ăn bằng bã đậu nành hả? Một ngày nó ăn khoảng bao nhiêu đậu nành tổng đây? Có nghĩa là mấy cái trắng này là đậu nành đây, đúng không? Mấy trắng này là đậu nành. Vi sinh. Đậu nành có ủ vi sinh. Múc ra. Với Không sao, quay cái đó đi. ví dụ như cái khay này thì trùng đang đạt số lượng từ 7 lại đến 1 kg. Thì mỗi ngày tôi sẽ cho nó ăn là 1/2 chén cơm. Đó, mình cho 1/2 chén cơm. Mỗi khay từ 7 lạng đến 1 kg là mỗi ngày ăn nửa chén hả? Mà ăn nhiều không? Ăn hết không? Dạ nó sẽ ăn hết. Ăn hết nửa chén này luôn hả? Dạ. Nó hấp thụ nhanh lắm, đặc biệt con trùng thì nó ăn vào ban đêm. Rồi cái nước nào nước nó dơ nó tự chảy luôn hả? Dạ đúng rồi, nước thì nó sẽ trôi xuống cái bể chứa. Và từ cái bể chứa vậy nó ăn cái bã thôi. Dạ đúng rồi, dưới là cái bã. Nó ăn cái bã thôi. Cái mô hình này tự Thắng nghiên cứu hay là ở đâu ra vậy hay vậy? Học hỏi từ một số người ở đây nghiên cứu trước và cái tư liệu của nó thì ở bên Indo. Cái tư liệu mà làm cái trại trùng này hả? Ở bên Indo. Từ đó
mình áp dụng đạt cái phù hợp với cái kênh của mình, cái nguồn nước của mình. Nhanh mà 2 ngày 3 ngày không nhất thiết là ngày nào cũng cho. mình thấy nó vơi đúng không? Ở đây nó còn đúng không? Dạ, đúng rồi. Thì mình cho cũng được, ngày mai mình cho luôn. Chung là mình theo cái độ phát triển mỗi khai, chứ không có khai là giống như thế nào. Đúng rồi, thì nếu mình nuôi thì mình sẽ có kinh nghiệm. Rồi cái trùng chỉ này cung cấp hiện tại là không phải là cung cấp cho anh em chơi cá cảnh, mà lại cung cấp cho anh em đi câu cá chép. Nhưng mà khi mình câu cá chép mình phải lấy sợi chỉ mình quấn đúng không? Đúng rồi chứ. Hoặc là câu bây giờ mình dùng cái bột bút. Bột gì? Bột bút, bột cái dính. Nó sẽ là cái chính nó trùng lại với nhau rồi nó bắt vào cái câu nha. Có. Dạ. Đây là câu bút. Cái bột cách dính này. Mắc không Thắng? Cũng rẻ chứ. Khoảng 100.000. Có nghĩa là ở đây á, là một dãy vậy là bao nhiêu khay Thắng? Dạ, một dãy là 200. Một dãy này là 200 khay. Dãy đôi á, chứ một bên là 100 rồi đúng không? Bên kia là 100. Có nghĩa một lối đi vậy là 200 á. 3 lối đi là 600 khay. Hay quá ta. Có nghĩa là nước này mình thay bỏ luôn ha. Đúng rồi, mình bỏ luôn. Nếu mà mình tái cái là tái sử dụng trồng rau sạch. Mà tại nhà không có trồng rau. Trồng rau sạch. Cái này trồng rau là rất là tốt. Nước này trồng rau rất là tốt. Khoảng bao nhiêu khối vậy Thắng? Dạ, một hồ này khoảng tầm 10 khối. Bao gồm một hồ chứa và một hồ lọc. Một hồ chứa, một hồ lọc. Vậy tổng cộng đây mình là 20 khối à? Dạ đúng rồi. Ở đây nó lên mấy con trùng non ha. Đây là trùng non nè các bạn. Cái này không đủ cung cấp cho thị trường đúng không? Chưa đủ đúng không? Cái này là đang nuôi thử nghiệm, nếu mà nuôi nữa có nhân gia phát triển mô hình lên không? Cũng có thể. Dự trù phát triển lên như thế nào? Nếu như mà thị trường khẳng định tầm 5 đến 10 ngàn khay. 5 đến 10 ngàn khay. Ở đây có 600 thôi, dự trù lên khoảng cỡ 6 ngàn đi hả? 6 ngàn thì gấp 10 lần. Nhưng mà chú thấy người ta bán trùng sỉ một ngày nó tới cả 100 kg lần á. Không biết mình làm sao nổi ngày ra 100 kg không? Nếu như mà cái quy mô tầm 10 ngàn khay thì Ủa nhưng mà bây giờ mình thử cái này, nếu mà mình cái kiểu như là mà cái mật độ nhiều hơn nữa thì như thế nào, thử không? Ví dụ như một khay á, nếu mà phun á nó sẽ khoảng tầm từ 1,2 kg đến 1,5 kg là vừa, mà mình giá nó ngọt. Tại vì cái diện tích trùng càng nhiều thì nó sẽ không, nó chậm phát triển. Đó. Nếu mà chú nuôi ở hệ thống khay lớn nữa thì nó sẽ ok hơn. Còn đây là mình cái khay này thì khay kích cỡ 40-60 thì nó sẽ khoảng tầm 1,5 kg. Coi như là mới đầu thì nó ít như vậy nhưng mà nó phát triển lên nhiều á, mình nuôi nó mật độ lên lại. Nó sẽ chậm lại nên nó sẽ chậm lớn lại. Khoảng tầm sau 30 ngày là mình thu hoạch được. 30 ngày hả? Vậy đúng là mỗi ngày mình là nghiên cứu theo dãy mình đánh số hả? Đây, tôi mới sắp xếp theo màu. Sắp xếp theo màu đây cũng hay. Chẳng hạn như ngày hôm nay là xanh lá cây,
Thì ngày mai là thu hoạch xanh dương. Cũng có lý hả? Qua cái mô hình này mình thấy ở đây nuôi trùng rất là sạch luôn các bạn ơi. Mới đầu mình nhìn cái trắng trắng này mình tưởng là cát hay cái gì đó, nhưng mà về sau này biết là cái bã đậu nành, và con trùng nó bám xung quanh cái bã đậu nành đó, và khi mình lấy trùng ra để mà cho cá ăn á, mình chỉ lắc thì cái bã đậu nành nó rớt ra thôi, mà nó rất là sạch. Anh em nhìn thấy cái trùng ở đây nè, nhiều trùng non ở đây nè, nó sinh ra mình nhìn thấy rất là sạch luôn đó. Ở bên này nè, nhìn thấy rất là sạch luôn, quá sẽ trời trùng nè. Nếu mà để mình zoom kỹ vô một tí xíu đó, anh em thấy con trùng rất là tươi và rất là sạch. Ngoài ra theo trao đổi với bạn Thắng thì con trùng này nó có thể là ăn rau củ quả đó, nên mình có cái trái cây dư thừa mình có thể cho nó ăn. Ví dụ như là cái xơ của trái mít đó, mình ăn mít xong cái xơ của nó mình đưa vào thì nó vẫn ăn cái xơ của trái mít được, và nó rất là sạch sẽ. Thì qua clip này mình cũng cảm ơn bạn Thắng đã chia sẻ rất là nhiệt tình, và cũng không phải là giấu giếm giống như là bí quyết hay cái gì cao siêu lắm anh em. Clip của mình tới đây là hết. Mình chúc anh em một ngày thật là vui. Ai chưa đăng ký nhớ bấm đăng ký kênh ủng hộ của mình nha. Hẹn gặp lại anh em ở clip sau. Bye bye anh em.